Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Chúc các bạn một năm mới sức khỏe. Mình biết các bạn tính nói gì, đã hơn một tháng nay channel không ra video. Nguyên nhân của việc đó thì mọi người chỉ cần biết là mình muốn có khoảng thời gian thư giãn một chút. Trước tiên mình muốn gửi lời cảm ơn đến rất nhiều bạn đã gửi mail chúc Tết mình. Và trong những lời chúc thì có một lượng lớn đông đảo các bạn yêu cầu mình phân tích phần mới nhất của series Little Nightmares. Và vì mình đã có video phân tích phần 1 thì để đầy đủ và gỡ rối khúc mắc cho các bạn. Trong video này, mình sẽ phân tích cốt truyện của tựa game Little Nightmares phần 2. Phát hành vào đầu năm 2021 bởi Bandai Namco Entertainment và đội ngũ phát triển Tasia Studio, Little Nightmares phần 2 này vẫn mang đến sự kinh dị đặc trưng vốn đã rất thành công. Trong phần này, câu chuyện của trò chơi cũng đã mở rộng hơn. Nhân vật chính không còn là Sid, mà đây là hành trình của Mono, một đứa trẻ lang thang trong một thành phố hoang tàn, đầy nguy hiểm, một thành phố bị bẻ cong bởi âm thanh phát ra từ một tòa tháp đen. Nếu bạn là người đã hoàn thành Little Nightmares phần 2, thì bạn sẽ có câu trả lời cho vài thứ ở phần 1 và đi kèm ở đó là một đống những câu hỏi mới được đặt ra ở phần 2 này. Nên để không mất thời gian, chúng ta hãy đến ngay với các diễn biến trong trò chơi. Và cơ bản thì diễn biến của phần 2 này khá là đơn giản. Mọi thứ mở đầu bằng việc Mono tỉnh dậy trong một khu rừng mưa và đụng độ tên thợ săn. Mono cứu Sid, cả hai bắn tên thợ săn. Họ rời khỏi khu rừng và trôi dạt đến một thành phố chìm trong sương mù. Sid bị những kẻ bắt nạt bắt đi. Mono cứu Sid lần thứ hai. Cả hai trốn thoát khỏi cô giáo, thiêu sống bác sĩ để sưởi ấm. Sid bị Tin Man bắt đi. Mono đánh bại Tin Man. Mono đi vào tòa tháp đen. Sid biến thành quái vật. Mono giải cứu Sid lần thứ ba. Mono hối hận khi giải cứu Sid. Mono trở thành Tin Man. Sid đi qua cổng dịch chuyển an toàn và hướng đến The Mole. Đó là tóm tắt tất cả những diễn biến quan trọng đã xảy ra trong Little Nightmares phần 2. Và đương nhiên sau khi chơi xong có nhiều điều khiến ta vô cùng bất ngờ. Trước khi đi vào việc tìm hiểu nguyên nhân, mình muốn giải thích cho các bạn về cách hoạt động của vũ trụ trong series Little Nightmares. Có bao giờ các bạn tự đặt câu hỏi rằng cuối cùng thì ý tưởng tạo nên vũ trụ Little Nightmares là gì? Tại sao nó lại có quá nhiều sự liên quan kỳ lạ và bí ẩn đến như vậy? Những đứa trẻ trong trò chơi, tại sao chúng luôn lẫn trốn? Thì trong một video giải thích về ác mộng được đăng trên channel của nhà phát triển Bandai Namco, nói cho mình những manh mối về ý tưởng hình thành vũ trụ Little Nightmares. Video nói rằng ác mộng là một cơ chế sinh tồn, là thứ mà tâm trí ta tạo ra để tìm cách thoát khỏi sự lo lắng ở thực tại. Nhưng nếu như không phải vậy, nếu như ác mộng là hậu quả của việc một thực thể tà ác tác động, một thực thể tận dụng điểm yếu là nỗi sợ của chúng ta và biến nó thành hiện thực, nó dẫn mình đến một giả thuyết khá thú vị. Và giả thuyết này lại có thể liên kết tất cả những điều vô lý trong trò chơi này lại với nhau. Giả thuyết đó chính là những thứ xấu xa trong Little Nightmares, tất cả đều xuất phát từ nỗi sợ hãi, từ những cơn ác mộng của trẻ con. Nói một cách dễ hiểu là những thứ kỳ dị mà ta thấy đều là ác mộng trong tâm trí của Mono, của Sid, của những đứa trẻ trong vũ trụ Little Nightmares. Và bằng cách nào đó, những cơn ác mộng đã bước ra khỏi tâm trí trẻ thơ và trở thành những sinh vật sống. Như đã biết thì ác mộng là thứ tồn tại với một mục đích duy nhất, đó là tìm mọi cách để khiến người khác sợ hãi. Nó cho ta manh mối rằng khi nỗi sợ càng lớn thì những cơn ác mộng càng mạnh. Nhưng điều đó cũng có nghĩa là khi những đứa trẻ trở nên can đảm hơn, chúng không còn sợ ác mộng nữa, thì những cơn ác mộng đó cũng từ đó mà suy yếu. Tổng hợp lại tất cả nội dung trong series Little Nightmares, chúng ta có hai phần game là Little Nightmares 1 và 2, một bản DLC Secret of the Mole, một bản game trên điện thoại là Very Little Nightmares, cùng với hai bộ truyện tranh, một là Little Nightmares Complete Collection và hai là bộ truyện tranh Little Nightmares Comic. Phần 1 và bản DLC thì mình đã phân tích ở video trước, còn bản mobile Very Little Nightmares thì mình chưa đề cập. Cơ bản câu chuyện của Very Little Nightmares nói về hành trình của cô bé mặc áo mưa vàng. Cô bé này không phải là Sid, và đến thời điểm hiện tại cô được xem là người chủ đầu tiên của chiếc áo mưa. Cô bé mặc áo mưa vàng vô tình rơi xuống một nơi kỳ lạ được gọi là The Nest. Cũng giống như mọi nơi trong Little Nightmares, The Nest cũng là nơi ở của những dị nhân kỳ lạ bắt giữ những đứa trẻ, được điều hành bởi The Pretender. Phần game này kết thúc bằng việc cô bé mặc áo mưa vàng cùng Pretender rơi xuống vách đá, đồng thời chiếc áo mưa nổi lên mặt nước. Hình ảnh cuối cùng ta sẽ thấy một cô bé áo trắng, đây chính là Sid, đang chạy đến chỗ tấm ván gỗ để rời khỏi The Nest. Tất cả những nội dung trên đưa chúng ta đến 4 khu vực gồm The Mole, The Nest, khu rừng mưa và Pale City. The Mole thì ai cũng biết ở phần Little Nightmares 1, còn The Nest là trong phần Very Little Nightmares. Nhưng khu rừng mưa và Pale City là hai địa điểm mới ở phần 2. Khu rừng mưa là nơi mà Mono đã tỉnh dậy ở đầu phần 2, một nơi nằm ngoài thành phố cách Pale City một con sông. Còn Pale City là một thành phố rộng lớn chìm trong sương mù, với trung tâm là tòa tháp đen. Cái tên Pale City cũng không phải do mình tự nghĩ ra, mà là do trên website của Little Nightmares có bán một poster. Trên đó có cảnh Mono lần đầu đến thành phố, và bức tranh này được đặt tên là Pale City. Phân tích một chút về các địa điểm trong Little Nightmares.
Nhìn qua các địa điểm thì có vẻ như chúng đã trải qua lịch sử hoạt động rất dài, nhưng chẳng hề có ghi chép nào trong trò chơi. Ví dụ như con tàu demo từ đâu mà ra, siêu năng lực của những quái vật, cách hoạt động và nguồn gốc của chúng. Chúng ta chẳng hề có thông tin về nguồn gốc của bất cứ thứ gì trong Little Nightmares. Điều chúng ta biết duy nhất đó là chúng có tồn tại. Vậy phải chăng những nơi kỳ lạ trong Little Nightmares cũng được lấy ra từ trong những cơn ác mộng của những đứa trẻ? Những bức tranh kỳ quặc treo trên tường có thể chính là những hình ảnh mà bọn trẻ đã từng thấy trong quá khứ. Những hình ảnh đó trở thành ác mộng, và như đã nói ở trên thì ác mộng của bọn trẻ sẽ trở thành đồ vật hoặc là sinh vật có thật. Đến với địa điểm mới là Pale City. Nơi này vô cùng âm u, đầy rẫy quái vật sở hữu hình thù dị dạng. Điều này thì như đã biết là do ảnh hưởng của tòa tháp đen. Nó phát ra thứ âm thanh gì đó khiến cho những người dân bị thu hút, biến họ thành những con quái vật luôn cắm đầu vào màn hình TV. Trong những tình tiết của Little Nightmares 2, ta biết được rằng tòa tháp đen không phải là một tòa tháp bình thường, mà là một thực thể biến thành. Điều này được thể hiện ngay khi Mono cứu Sid. Vách tường của tòa tháp bỗng trở thành những tảng thịt nhầy nhụa cùng với những con mắt lớn. Hình vẽ con mắt mà ta thấy nhiều lần trong trò chơi chính là mô tả về thực thể này. Từ đây ta có thể hiểu ra rằng Pale City đang bị một thực thể khống chế bằng một luồng âm thanh có khả năng biến những ai nghe thấy trở thành quái vật. Âm thanh từ thực thể tòa tháp có thể bẻ cong không gian, gây rách bề mặt thành phố, tạo lên những vết nứt khổng lồ. Phân tích đến nhân vật Mono, nhân vật chính của chúng ta. Điều đầu tiên ta biết rằng Mono tỉnh dậy trong khu rừng mưa và đi thẳng đến nhà của tên thợ săn để cứu Sid. Tại sao Mono lại có mặt trong khu rừng mưa? Thì trong mô tả của nhà phát triển về Mono có ghi rằng khi thế giới bị trói buộc bởi nhịp đập của tòa tháp đen, Mono trú ẩn ở mọi nơi có thể. Chiếc mặt nạ là thứ giúp cậu quên đi rằng thế giới bên ngoài đang căm ghét và muốn cậu gục ngã, nhưng cậu không thể ẩn mình mãi mãi. Nó cho ta thêm manh mối rằng thực thể tòa tháp không chỉ khống chế ở Pale City mà có thể nó còn khống chế cả thế giới. Sau khi hoàn thành trò chơi, ta biết rằng Mono có sức mạnh đặc biệt. Cậu có thể dịch chuyển đến nơi khác thông qua màn hình TV. Trong cuộc chiến với Tin Man, sức mạnh của Mono còn mạnh hơn cả ông ta. Tuy tất cả chúng ta đều biết sau này Mono sẽ trở thành Tin Man, nhưng điều đó có thật sự như vậy? Vũ trụ Little Nightmares vô cùng phức tạp và chuyện gì cũng có thể xảy ra. Đặc biệt là thực thể tòa tháp, nó có thể biến Sid từ một cô bé trở thành quái vật to lớn. Thì việc khiến Mono trở thành Tin Man hoàn toàn là điều có thể. Nó cho ta manh mối rằng Tin Man mà ta thấy ở cảnh cuối có thể chỉ là hình dáng mà thực thể tòa tháp phù phép khiến Mono biến thành. Tập trung một chút vào tình tiết Mono đánh bại Tin Man. Trong trò chơi, chưa bao giờ mình nghĩ rằng Mono có thể đánh bại Tin Man. Kiểu như không có cơ sở gì có thể khiến điều đó xảy ra. Ta thấy Mono bị Tin Man rượt đuổi liên tục. Hãy nhìn vào cảnh này. Ta thấy Mono gục xuống, cởi mũ như thể bất lực. Nhưng thứ duy nhất Mono làm chính là quyết định chống lại Tin Man. Liên kết với điều mà mình nói ở trên, nếu như tâm trí Mono là thứ định hình thế giới này, thì có nghĩa là sức mạnh của Tin Man lúc đó phụ thuộc vào mức độ sợ hãi của Mono. Nếu Mono quyết chống lại Tin Man, thì sức mạnh của ông ta cũng sẽ suy yếu, vì lúc đó Mono không còn sợ nhiều như ban đầu nữa. Đến với việc Mono biến thành Tin Man, mình vẫn bám theo giả thuyết là Mono chỉ biến thành hình dạng của Tin Man, vì cơ bản lúc đó Mono vừa bị Sid phản bội. Cậu rơi vào tuyệt vọng. Nãy giờ chúng ta có đề cập đến việc nếu tâm trí bọn trẻ sẽ định hình vũ trụ Little Nightmares, thì khi tâm trí sợ hãi, điều đó sẽ khiến cơn ác mộng mạnh hơn. Còn tâm trí can đảm thì sẽ khiến cơn ác mộng yếu đi. Nhưng nếu tâm trí của đứa trẻ trở nên tuyệt vọng, oán hận và muốn báo thù, thì rõ ràng ta thấy đứa trẻ đã vô tình trở thành một cơn ác mộng. Thực thể tòa tháp biết điều đó, nên đã sử dụng sự dằn vặt trong tâm trí của Mono và biến cậu thành Tin Man tiếp theo. Đến với thứ mà mọi người gọi là vòng lặp thời gian trong Little Nightmares. Nó nảy ra khi Mono biến thành Tin Man, nên tất cả mọi người sẽ bắt đầu nghĩ rằng Mono trở thành Tin Man và sau đó quay ngược thời gian, ám ảnh Mono quá khứ và khiến Mono quá khứ bắt đầu hành trình cứu Sid. Nhưng như đã nói ở trên, Tin Man có thể chỉ là hình dáng mà thực thể tòa tháp đã phù phép lên Mono, nên không có gì chắc chắn rằng Tin Man mà Mono biến thành và Tin Man mà Mono đánh bại là cùng một cá thể. Nên hãy suy nghĩ đơn giản rằng thực thể tòa tháp cần sức mạnh của Tin Man để duy trì việc thôi miên cả thế giới. Nên khi Tin Man bị đánh bại, nó cần một người thay thế. Chi tiết thể hiện điều đó là sau khi đánh bại Tin Man, Mono dịch chuyển đến cửa tòa tháp đen và nó đã mở cửa sẵn. Đây có thể là manh mối cho ta biết rằng thực thể tòa tháp đã muốn biến Mono thành người thay thế Tin Man. Đến với sự liên kết giữa Mono và Sid. Trong tập 1 của bộ truyện Little Nightmares Comic, ta sẽ thấy cảnh Sid đang lẫn trốn khỏi tên thợ săn. Sid nhìn thấy Mono đang ngồi trên cành cây, cả hai nhìn nhau và sau đó Sid bị tên thợ săn bắt đi. Sau sự kiện Mono cứu Sid lần đầu tiên, ta thấy Sid đã cố tình bỏ chạy khỏi Mono. Ta biết tính cách của Sid thông qua các phần chơi trước, rằng Sid có tính độc lập và khả năng sinh tồn rất cao. Sid luôn làm việc một mình, qua đó cũng dễ hiểu tại sao Sid lại bỏ chạy. Trước khi cứu Sid, ta thấy cô đang chơi với một hộp nhạc. Chiếc hộp nhạc này cũng được thấy trong đoạn Sid biến thành quái vật. Cô kiên quyết bảo vệ nó và không ngại việc tấn công Mono.
Nhưng hãy đặt câu hỏi rằng hộp nhạc có thật sự quan trọng với Sid đến như vậy. Như đã biết, sau khi cứu Sid, cô liền tìm cách bỏ trốn. Điều này chứng tỏ hộp nhạc chỉ khiến cho Sid cảm thấy bình tĩnh, chứ cô không nhất thiết phải luôn mang theo nó. Đến với một chi tiết mà có lẽ ai cũng biết, đó là trước khi Sid nhìn thấy Mono lần đầu tiên trong rừng mưa, cô đã không hề mặc chiếc áo mưa vàng, và trong trò chơi ta thấy chiếc áo mưa nằm trong một tiệm may. Vậy tại sao nó lại ở đây? Chúng cho mình manh mối có khi nào Sid đã từng có mặt tại Pale City từ trước khi gặp được Mono. Bây giờ hãy tìm hiểu về việc tại sao Sid lại bỏ rơi Mono. Trong quá trình trải qua các thử thách, Sid và Mono luôn là những người bạn đồng hành ăn ý. Họ phối hợp với nhau một cách hoàn hảo. Vô số chi tiết chứng minh điều đó, và càng làm chúng ta thấy bỡ ngỡ khi ở cuối game, Sid tuy đã nắm được tay của Mono nhưng lại buông ra. Tình tiết này đã tạo nên một làn sóng phản ứng dữ dội, đi cùng với vô số giả thuyết kèm theo nó. Nhưng trước khi vội kết luận, hãy nhìn kỹ cảnh này. Sau khi buông tay, Sid không hề có biểu hiện hành động như kiểu đây là một sai lầm. Sid đứng lên, quay lưng và không hề nhìn lại. Sid cũng không hề biết bên dưới vực thẳm là gì, nên rõ ràng rơi xuống vực đồng nghĩa với cái chết. Ta có thể chắc chắn cú buông tay này là hành động Sid cố tình làm vậy để giết Mono. Nhiều người nghĩ rằng Sid buông tay là do cô muốn thoát một mình. Hãy thử nghĩ một chút rằng Sid không hề biết điều gì sẽ chờ cô ở phía bên kia cánh cổng không gian, nên việc đi cùng với Mono sẽ tăng khả năng sinh tồn của Sid hơn rất nhiều. Quay lại một chút trong cảnh này, ta sẽ thấy trước khi Mono chuẩn bị nhảy, Sid đã đứng ở phía bên kia chủ động đưa tay ra sẵn. Nếu như thật sự Sid muốn thoát thân một mình thì chỉ cần chạy đến cổng không gian là xong. Nhưng Sid không làm vậy, mà đứng lại tạo sự hy vọng cho Mono. Vậy là việc Sid đứng lại cứu Mono và việc buông tay đều là có chủ đích. Nhưng so sánh những gì đã trải qua từ đầu trò chơi thì nó khá là mâu thuẫn. Nó khiến cho ta phải nhìn lại rằng cú nhảy cuối cùng này phải có gì đó khác so với những cú nhảy trước đó. Có hai điều khác biệt ở đây. Một là Mono lúc này đã không còn đội túi giấy, do là cậu đã vứt nó cho cuộc chiến với Tin Man. Và hai là Sid vừa trải qua một sự kiện đặc biệt, đó là cô vừa thoát khỏi ma thuật của thực thể tà tháp. Hai sự kiện này đều rất mở, nó cho mình đến hai giả thuyết trong lúc này. Một là có thể khi Sid đang chịu ảnh hưởng của thực thể tà tháp, cô đã nhìn thấy điều gì đó khiến cô không muốn cứu Mono nữa. Hãy để ý đến đoạn này. Trong mô tả của Mono, nó ghi rằng cả thế giới đang căm ghét Mono và muốn cậu gục ngã. Đây có thể là chi tiết muốn đề cập cho việc Mono chính là nguyên nhân dẫn đến sự lụi tàn của thế giới, và có thể là cả sự tồn tại của thực thể tòa tháp. Có thể Mono đã làm điều gì đó rất tồi tệ đến mức mà Sid tuy biết rằng đây là người đã giải thoát cho mình, nhưng vẫn phải tiêu diệt. Giả thuyết thứ hai là khi Sid nắm lấy tay Mono, thì Sid đã bị bản thể Shadow Sid điều khiển. Và tại sao Shadow Sid lại làm vậy thì bởi vì nó ác. Thật ra mình chỉ đùa thôi, nhưng chúng ta hãy bàn một chút về Shadow Sid. Shadow Sid là một phiên bản giống hệt của Sid nhưng chỉ có màu đen. Chúng ta đã từng thấy nó ở phần 1 của Little Nightmares. Còn trong phần 2, Shadow Sid lần đầu xuất hiện khi Tin Man bắt được Sid, và cũng cho ta thông tin về việc Shadow Sid từ đâu mà ra. Dựa vào những manh mối của cả hai phần, ta thấy rõ Shadow Sid là một bản thể khác bên trong Sid. Bản thể này chịu ảnh hưởng bởi sức mạnh của Tin Man, hoặc đúng hơn là sức mạnh của thực thể tòa tháp. Shadow Sid là bản thể ngông cuồng và độc ác hơn Sid rất nhiều. Sid có thể tự chủ với hành động, nhưng ngay thời điểm hiện tại, ta thấy rõ ràng Shadow Sid có thể chi phối điều đó vô cùng dễ dàng. Có lẽ trong video này, các bạn đã rõ hơn phần nào về vũ trụ trong Little Nightmares. Đây vẫn là một series chứa đựng rất nhiều bí ẩn, và đương nhiên, để có thể rõ hơn, chúng ta cần phải chờ thêm những manh mối mới của nhà phát triển trong tương lai. Và đó là giả thuyết của Phân tích Game để giải thích về vũ trụ trong series Little Nightmares. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi Phân tích Game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.